Xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh máy cơ khí nhập khẩu. Hôm nay mình xin giới thiệu tới các bạn một sản phẩm mới, đó là đầu khoan nằm ngang thương hiệu KTK, model NC6150H. Đầu khoan thủy lực KTK6150H được sản xuất tại Đài Loan, là một trong những đầu khoan ngang tự động, có khả năng khoan trên kim loại như nhôm và gang, các kim loại cứng. Đường kính khoan lớn nhất là 16 mm. Đầu khoan do có thiết kế nằm ngang nên thường được sử dụng trong các dây chuyền gia công khuôn mẫu như khoan hộp số, lốc máy và vỏ motor. Đầu khoan có hành trình trục chính là 150 mm, công suất motor là 2 HP, côn trục chính là MT2. Ngoài ra khi mua hàng, quý khách sẽ được trang bị kèm theo phụ kiện đầu kẹp mỗi khoan MT2 và hộp điều khiển. Máy khoan nằm ngang 6150H có khả năng làm việc tương đương với loại tự động khí nén B6150H và thủy lực H6150H. Nhưng ưu điểm của loại này là dùng điện nên không phụ thuộc vào khí nén và thủy lực. Máy được thiết kế kèm theo ống dẫn nước làm mát, giúp khả năng làm việc của mũi bền và ổn định hơn, hạn chế khả năng bị cháy mũi khi vận hành. Quý khách hàng khi có nhu cầu mua sản phẩm xin vui lòng liên hệ số điện thoại 0373 992 799 để được tư vấn và báo giá. Ngoài ra chúng tôi còn cung cấp các loại máy khoan từ máy mài hai đá, máy Tazo cầm tay thương hiệu IL, các loại phụ kiện dành cho máy khoan như đầu cặp mũi khoan, đầu cặp mũi taro. Xin cảm ơn quý khách đã quan tâm theo dõi. Nhớ đăng ký kênh để xem nhiều sản phẩm mới hơn. Xin chào và hẹn gặp lại. पूरा दिखाना तुम्हारा